Trong những ngày vừa qua, Abu Dhabi trở thành nạn nhân mới nhất của màn siết chặt gọng kìm của Trung Quốc lên Hồng Kông nhằm tiến tới san phẳng nền dân chủ của đặc khu. Vừa nhổ xong cái gai trong mắt, Trung Quốc lập tức thăng chức cho hàng loạt quan chức cấp cao Hồng Kông. Trung Quốc nói bình luận của ông Biden về tờ báo Abu Dhabi là vô căn cứ. Trong ứng phẩm mang tên Hệ thống chính trị Trung Quốc, sự hợp tác và tham vấn, Trung Quốc tuyên bố sẽ học các mô hình của các nước khác, nhưng kiên định thể chế của mình. Về mặt quân sự, quan chức NATO cảnh báo về những bước tiến đáng kinh ngạc của Trung Quốc. Nhật Bản thông báo tặng thêm cho Đài Loan 1 triệu liều vaccine ngừa Covid-19. Các thông tin liên quan đến Mỹ. Ngoại trưởng nước này mở đầu chuyến công du Pháp bằng cuộc gặp Tổng thư ký OECD. Hạ viện Mỹ lập ủy ban đặc biệt điều tra vụ bạo loạn ở đồi Capitol. Các thông tin đáng chú ý khác, Trung Quốc lên kế hoạch đưa phi hành đoàn đầu tiên lên sao Hỏa. Hàn Quốc kỷ niệm 71 năm chiến tranh Triều Tiên. Tại Dubai, độc đáo mô hình ăn chay và hút shisha, tại sao không? Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Xin chào quý vị khán giả, tôi là Quang Huy và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Và mở đầu chương trình với thông tin hôm thứ Sáu ngày 25 tháng 6 sau khi tờ báo Abu Dhabi với 26 năm tuổi đã chính thức ngừng hoạt động ở đặc khu hành chính Hồng Kông, Trung Quốc đã phê chuẩn việc thăng chức Bí thư An ninh Hồng Kông John Lee lên làm chánh thư ký, trong khi cảnh sát trưởng Chris Tang sẽ đảm nhận vị trí của ông Lee và ông Raymond Siu đã được thăng chức làm ủy viên cảnh sát. Việc bổ nhiệm ông Lee 63 tuổi, một cựu phó ủy viên cảnh sát lên làm chánh văn phòng là lần đầu tiên một chuyên gia an ninh đảm nhận vị trí quyền lực thứ hai trong lãnh thổ kể từ khi Hồng Kông được chuyển giao quyền cai trị từ Anh sang cho Trung Quốc vào năm 1997. Trung Quốc đã phê chuẩn việc thăng chức Bí thư An ninh Hồng Kông John Lee lên làm chánh thư ký, trong khi cảnh sát trưởng Chris Tang sẽ đảm nhận vị trí của ông Lee và ông Raymond Siu đã được thăng chức làm ủy viên cảnh sát. Trong một cuộc họp báo, trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông bà Carrie Lam cho biết, ba quan chức vừa được bổ nhiệm đã cùng bà sát cánh trong giai đoạn khó khăn chưa từng có ở đặc khu, và bà tin rằng với nhiệm vụ mới, họ sẽ làm nhiều hơn nữa để giúp Hồng Kông phát triển hơn. Ông Lee và ông Tang năm nay đều 55 tuổi, nằm trong số 11 quan chức Hồng Kông và Trung Quốc bị chính phủ Mỹ trừng phạt vào tháng 8 năm ngoái vì phá hoại các sự dân chủ của Hồng Kông sau khi ban hành luật an ninh quốc gia. Tại lễ trao giải báo chí Society of Publishers in Asia năm 2021 được diễn ra vào ngày 25 tháng 6 vừa qua tại Hồng Kông, bà Michelle Bachelet, giám đốc nhân quyền của Liên Hiệp Quốc, cho biết rằng luật an ninh quốc gia mới của Hồng Kông đã khiến các nhà báo phải tự kiểm duyệt để tránh đụng độ với các hành vi phạm tội có định nghĩa mơ hồ, ý là ám chỉ luật an ninh quốc gia Trung Quốc. Bên cạnh đó, thì bà Bachelet cũng đã chỉ trích việc chính quyền giam giữ ông trùm truyền thông Jimmy Lai giữa lúc tờ Abu Dhabi ủng hộ dân chủ phát hành ấn bản cuối cùng của tờ báo này. Tờ báo bị ngừng hoạt động là đòn nghiêm trọng nhất từ trước đến nay đánh vào tự do báo chí của Hồng Kông và nhiều khả năng sẽ hủy hoại danh tiếng của thành phố này, vốn có tư cách là một trung tâm truyền thông, sau khi Bắc Kinh áp đặt luật an ninh đối với trung tâm tài chính này năm ngoái. Vào thứ Sáu ngày 25 tháng 6, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã bác bỏ bình luận của Tổng thống Mỹ Joe Biden rằng việc đóng cửa tờ Abu Dhabi của Hồng Kông báo hiệu Bắc Kinh đang quyết liệt đàn áp tự do của đặc khu này. Cụ thể, trước đó một ngày, ông Biden nhận định rằng sự sụp đổ của Abu Dhabi là một ngày buồn cho tự do báo chí. Các quan chức nước ngoài khác cũng đã bày tỏ lo ngại rằng sự sụp đổ của tờ báo 26 năm này thể hiện sự kìm hãm hơn nữa các quyền tự do ở Hồng Kông, một cửa ngõ thương mại và trung tâm tài chính quốc tế. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên đã bác bỏ những lời chỉ trích này trong một cuộc họp báo ở Bắc Kinh, tuyên bố rằng Mỹ nên tôn trọng sự thật và ngừng sử dụng bất kỳ một hình thức nào để cản trở việc thực thi pháp luật của đặc khu hành chính Hồng Kông theo luật pháp, ngừng bao che và tìm cách minh oan cho các tội phạm, ngừng can thiệp vào các vấn đề của Hồng Kông và Trung Quốc. Văn phòng Thông tin Quốc vụ viện Trung Quốc mới đây nhân hướng tới 100 năm thành lập đảng cầm quyền đã cho xuất bản một ấn phẩm mang tên Hệ thống chính trị Trung Quốc, sự hợp tác và tham vấn. Trong đó nêu bật yếu tố rằng nước này luôn học hỏi mô hình từ nước khác nhưng sẽ kiên định với con đường của mình. Ấn phẩm của Văn phòng Thông tin Quốc vụ viện nói rằng hệ thống nhiều đảng hợp tác với nhau có sự tham vấn chính trị qua lại dưới sự lãnh đạo của đảng cầm quyền hiện nay là nền tảng của cơ chế chính trị Trung Quốc.
Mô hình đặc biệt và độc nhất này đã tạo ra sức mạnh và sức sống không thể nghi ngờ cho nền chính trị và đời sống xã hội Trung Quốc. Ngoài Đảng Cộng sản cầm quyền Trung Quốc hiện nay, còn có 8 đảng phái chính trị và nhiều cá nhân không thuộc đảng phái nào cũng tham gia vào hệ thống chính trị Trung Quốc. Vì sự hợp tác này, đảng cầm quyền có thể thực thi quyền lãnh đạo nhà nước, trong khi những đảng phái khác có thể tham gia công việc của Hội đồng Nhà nước. Ông Su Yousheng, người giữ hàm Thứ trưởng kiêm phát ngôn Mặt trận Thống nhất trực thuộc Ban chấp hành Trung ương Đảng cho biết, hệ thống hiện tại thể hiện nguyên tắc cốt lõi của chúng tôi là mang lại lợi ích đến với tất cả nhóm người, tất cả các dân tộc khác nhau, thay vì chỉ một số ít. Điều này có thể ngăn cản việc một đảng nào đó hoạt động chỉ vì lợi ích của họ hoặc vì lợi ích một nhóm người mà họ đại diện. Ấn phẩm trên tiếp tục có đoạn, Trung Quốc tôn trọng quyền của các quốc gia khác trong việc chọn hệ thống chính trị nào phù hợp nhất với thực tế của họ. Dựa trên sự tôn trọng và bình đẳng qua lại, Trung Quốc sẵn sàng tăng cường hợp tác và học hỏi với mọi quốc gia khác nhau, thúc đẩy dân chủ trên trường quốc tế, thậm chí là xây dựng một tương lai chung cho toàn nhân loại. Nhưng Trung Quốc sẽ kiên định với con đường của mình. Theo Financial Times, vừa qua thì ông Stewart Pearce, quan chức quân sự hàng đầu của NATO, đã nhấn mạnh tốc độ hiện đại hóa quân sự kinh hoàng của Trung Quốc, đồng thời cảnh báo về sự hiện diện ngoại giao ngày càng tăng của nước này ở nước ngoài. Phát biểu này được đưa ra trong bối cảnh NATO đang chuẩn bị đưa ra lập trường cứng rắn hơn đối với Bắc Kinh. Mới đây, tờ Financial Times dẫn lời tham mưu trưởng không quân Stewart Pearce, quan chức quân sự hàng đầu NATO, đã nhấn mạnh hàng loạt các thách thức an ninh do Trung Quốc đặt ra. Ông Pearce cho biết, thật kinh hoàng khi thấy tốc độ Trung Quốc đóng tàu, hiện đại hóa lực lượng không quân và họ đã đầu tư bao nhiêu vào Internet và các hình thức quản lý thông tin khác, nhất là nhận dạng khuôn mặt. Tôi nghĩ việc theo dõi điều đó rất quan trọng. Bạn sẽ làm gì nếu bạn là một nhà lãnh đạo ở Trung Quốc với một lực lượng lớn, hiện đại và tinh nhuệ? Ông nói thêm rằng với tốc độ và quy mô đó, 30 quốc gia thành viên NATO sẽ phải làm nhiều hơn nữa để chống lại tham vọng quân sự của Trung Quốc. Tuần trước, các nhà lãnh đạo NATO lần đầu tiên cảnh báo Trung Quốc đã áp đặt những thách thức có hệ thống đối với trật tự quốc tế dựa trên luật lệ, cam kết thông tin sai lệch, hợp tác với Nga và mở rộng kho vũ khí hạt nhân. Chính phủ Trung Quốc mới đây cho biết rằng đảng cầm quyền của nước này sẽ đoàn kết và hợp tác với tất cả các đảng phái khác nhau trong điều hành và tổ chức bộ máy nhà nước. Trong một tài liệu phát hành ra công chúng nói về tình hình nội bộ nhân dịp hướng đến 100 năm thành lập đảng cầm quyền, chính phủ Trung Quốc cho biết đảng cầm quyền nước này sẽ luôn phấn đấu vì sự bình đẳng, tham vấn dân chủ và hợp tác thân thiện giữa tất cả các bên liên quan để xây dựng một bộ máy nhà nước vững chắc dựa trên 3 trụ cột là Quốc hội, chính phủ và hệ thống tư pháp ở tất cả các cấp. Các thành viên của những đảng phái không thuộc đảng Cộng sản cầm quyền cũng như những cá nhân không thuộc đảng phái nào đều có đại diện tại Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Ủy ban Đặc biệt Quốc hội. Kể từ khi kỳ họp thứ 13 của Quốc hội năm 2018 đến nay, đã có 152.000 thành viên các đảng phái không phải đảng cầm quyền và không thuộc đảng phái nào phục vụ trong các cơ quan lập pháp và hội đồng địa phương cấp thấp đến cao. Các thành viên này cũng nắm giữ nhiều vị trí quan trọng trong chính quyền và hệ thống tư pháp. Hiện nay, 14 người trong số họ làm việc tại Tòa án tối cao, Viện Kiểm soát Nhân dân tối cao, Bộ trưởng và các văn phòng trực thuộc cơ quan quản lý cao nhất của nhà nước. Tài liệu trên kết luận, Ủy ban Nhà nước và Chính phủ Trung Quốc đánh giá cao vai trò của các thành viên này, những người không thuộc đảng cầm quyền và những người phi đảng phái. Chính phủ thường xuyên tổ chức những hội thảo chuyên đề với họ để trao đổi quan điểm liên quan đến sự phát triển kinh tế xã hội Trung Quốc. Nikkei Asia đã đưa tin hôm thứ Sáu ngày 25 tháng 6 tại một cuộc họp báo, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Nhật Bản Motegi Toshimitsu cũng đã tuyên bố rằng Nhật Bản sẽ cung cấp 1 triệu liều vaccine AstraZeneca cho Đài Loan vào giữa tháng 7. Đây là lần thứ 2 Nhật Bản đã viện trợ vaccine cho Đài Loan với 1,24 triệu liều được gửi vào ngày 4 tháng 6 vừa qua. Vào sáng ngày 25 tháng 6, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Nhật Bản Motegi Toshimitsu thông báo nước này sẽ tiếp tục viện trợ 6 triệu liều vaccine ngừa COVID-19 của hãng AstraZeneca cho 6 quốc gia, vùng lãnh thổ ở Đông Nam Á, cụ thể là Đài Loan, Việt Nam, Thái Lan, Malaysia, Indonesia và Philippines. Ngoài ra, Nhật Bản cũng sẽ cung cấp 11 triệu liều vaccine cho các quốc gia ở Đông Nam Á, Tây Nam Á và Thái Bình Dương thông qua cơ chế phân phối vaccine COVAX do WHO dẫn đầu cũng bắt đầu vào giữa tháng tới. Trong cuộc họp báo, ông Motegi chỉ ra rằng Đài Loan đã viện trợ rất nhiều cho Nhật Bản trong trận động đất và sóng thần năm 2011. Ông cho biết Nhật Bản đang tìm cách đền đáp là những nghĩa cử cao đẹp của Đài Loan.
Hôm thứ Sáu ngày 25 tháng 6, Cục Cảnh sát biển Đài Loan CGA đã nhận bàn giao tàu tuần tra ngoài khơi Chen Kung sớm hơn 4 tháng. Chen Kung thuộc tàu tuần tra lớp An Bình, được phát triển trên cơ sở tàu hộ tống Đài Giang, lớp tàu quân sự do Đài Loan tự thiết kế và phát triển. Lực lượng Cảnh sát biển Đài Loan đã nhận bàn giao tàu tuần duyên đầu tiên do vùng lãnh thổ này tự phát triển. Và hãng thông tấn Đài Loan CNA đưa tin Chen Kung là chiếc thứ 2 trong loạt 12 tàu lớp An Bình được CGA đặt hàng để giao vào cuối năm 2026. Chức năng chính của tàu này là sẽ bảo vệ các tàu đánh cá và lãnh hải của Đài Loan dọc theo bờ biển phía đông của nó. Đồng thời nó cũng sẽ được trang bị các thuyền cứu hộ và vòi rồng có tầm bắn 120m. Tốc độ tối đa của con tàu này vượt qua 44 hải lý trên giờ, nghĩa là 81 km/h. Theo Taiwan News, hôm thứ Sáu ngày 25 tháng 6, Không quân Đài Loan đã chi 40,37 triệu Đài tệ, nghĩa là 1,44 triệu đô la Mỹ, để mua đèn hiệu định vị cá nhân SAPI 6406G từ Pháp. Và đèn hiệu có thể giúp cho các đội cứu hộ xác định được vị trí của một chiếc máy bay sau một vụ tai nạn hoặc là mất tích và tìm những người sống sót. Việc này diễn ra khi Không quân đang nâng cấp máy bay chiến đấu F-16 và mua thêm nhiều máy bay mới. Việc mua sẽ được thực hiện thông qua Tổng công ty Phát triển Công nghiệp Hàng không Vũ trụ AIDC. Việc giao hàng dự kiến sẽ hoàn thành vào cuối năm 2022. Sau một vụ tai nạn vào năm 2015, các nhà lập pháp cáo buộc Không quân sử dụng bộ radio sinh tồn PRC-90 thời chiến tranh Việt Nam là lỗi thời. Tại Đài Loan, vào ngày 24 tháng 6 vừa qua, Bộ Quốc phòng Đài Loan đã chính thức bổ nhiệm tướng Hsu Pan-pu làm tư lệnh quân đội, khiến cho ông trở thành người dân tộc thiểu số đầu tiên ở hòn đảo giữ chức vụ này. Tướng Hsu Pan-pu vừa được Bộ Quốc phòng Đài Loan thăng chức lên làm tư lệnh quân đội, khiến ông trở thành người bản địa đầu tiên ở hòn đảo giữ chức vụ này. Ông Hsu là người Thái Nhã, hay còn gọi là Ataya. Ông luôn tự hào về dân tộc của mình và khuyến khích thanh niên người dân tộc thiểu số tham gia quân đội. Cha ông là người Sơn Đông, Trung Quốc, trong khi ông là người Ataya ở thị trấn Nan Ao, huyện Di Lan, Đài Loan. Ông Hsu tốt nghiệp Học viện Quân sự Đài Loan vào năm 1983, sau đó trở thành tham mưu trưởng quân đoàn 10, phó tổng tham mưu trưởng nhân sự, tư lệnh quân đoàn 6 và phó tham mưu trưởng lục quân. Ông đã góp phần vào các chủ trương quan trọng như lập kế hoạch quốc phòng chiến lược quốc gia và tái cơ cấu quân đội. Với tư cách là phó tổng tham mưu trưởng, ông đã thúc đẩy các biện pháp xây dựng quân đội và đảm bảo việc chuẩn bị chiến đấu. Sau vụ tai nạn của máy bay Black Hole năm ngoái, ông Hsu đã đứng ra điều phối buổi lễ tưởng niệm các nạn nhân và chia buồn với các gia đình của họ. Sự cam kết, tận tụy và tổ chức sự kiện kịp thời đã được cấp trên ghi nhận. Vào thứ Sáu ngày 25 tháng 6, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã bắt đầu chuyến thăm Paris bằng cuộc gặp với người đứng đầu Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD, Tổng thư ký Matthias Cormann. Trong chuyến thăm, ông Blinken cho biết rằng OECD là một thể chế trong việc tìm kiếm các giải pháp cho các vấn đề như biến đổi khí hậu và các công nghệ mới nổi, đồng thời là cho các nền kinh tế đang phục hồi sau thiệt hại Covid-19. Về phần mình, thì ông Cormann cho biết rằng ông rất mong được thảo luận với ông Blinken về nền dân chủ công nghệ và giúp thiết lập các tiêu chuẩn dựa trên giá trị cho các công nghệ mới. Sau đó, thì ông Blinken cũng sẽ có cuộc gặp với Bộ trưởng Ngoại giao Pháp Jean-Yves Le Drian. Tại Mỹ, vừa qua thì Tổng thống Mỹ Joe Biden đã thông báo chính phủ của ông và một nhóm nhà lập pháp của cả hai đảng Dân chủ và Cộng hòa tại Thượng viện Mỹ đã đạt được một thỏa thuận quan trọng về cơ sở hạ tầng, có khả năng là nguồn tài trợ nhiều nhất cho xây dựng đường xá, cầu và cảng trong nhiều thập niên. Vừa qua, Tổng thống Mỹ Joe Biden thông báo đã đạt được một thỏa thuận quan trọng về cơ sở hạ tầng, có khả năng là nguồn tài trợ nhiều nhất cho xây dựng đường xá, cầu và cảng trong nhiều thập niên. Ông Biden chỉ rõ thỏa thuận đạt được sẽ không bao gồm các đề xuất chi tiêu mà ông đưa ra để hỗ trợ các hộ gia đình Mỹ. Tuy nhiên, khẳng định sự ủng hộ đối với thỏa thuận đạt được về cơ sở hạ tầng, vốn dự kiến tạo ra hàng triệu việc làm cho người dân Mỹ. Theo ông, Đảng Cộng hòa đã có xu hướng nhượng bộ và thỏa thuận lưỡng đảng, có nghĩa là sự thỏa hiệp. Theo Thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa Susan Collins, đại diện của bang Maine, hai bên đã được thống nhất về mức tiền, phạm vi và cách thức thanh toán khoản tiền đầu tư vào hạ tầng cơ sở.
Vừa qua, Chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi chính thức thông báo việc thành lập ủy ban đặc biệt nhằm điều tra vụ bạo loạn xảy ra tại đội Capitol vào ngày 6 tháng 1 năm nay. Và tuyên bố của lãnh đạo cấp cao đảng Dân Chủ này được đưa ra chỉ vài tuần sau khi phe Cộng hòa tại Thượng viện ngăn chặn việc thành lập một ủy ban điều tra lưỡng đảng, hoạt động giống như là Ủy ban điều tra vụ tấn công khủng bố ngày 11 tháng 9 2001. Tuyên bố trước các phóng viên, bà Pelosi đã mô tả vụ bạo loạn xảy ra ở đội Capitol do một số người quá khích ủng hộ cựu Tổng thống Donald Trump tiến hành là ngày đen tối đối với nước Mỹ. Do vậy, cần phải tiến hành vào cuộc để điều tra thấu đáo. Bà Pelosi nhấn mạnh rằng việc thành lập ủy ban điều tra là nhằm đảm bảo không xảy ra vụ việc tương tự. Vừa qua, thì Bộ Thương mại Mỹ đã thêm 5 công ty Trung Quốc vào danh sách đen kinh tế của Hoa Kỳ vì các cáo buộc lao động cưỡng bức ở Tân Cương, bao gồm cả Hosai, dù đây là một đối tác lớn về năng lượng của Mỹ trong hơn 2,5 năm qua. Mới đây, thì Bộ trưởng An ninh Nội địa Mỹ, ông Alejandro Mayorkas cũng đã cho biết rằng lệnh cấm nhập khẩu polysilicon và các sản phẩm năng lượng mặt trời từ Trung Quốc sẽ không cản trở mục tiêu năng lượng sạch của chính quyền ông Biden. Ngay từ khi nhậm chức Tổng thống vào cuối năm 2020, ông Biden đã lên kế hoạch đảm bảo nước Mỹ đạt được nền kinh tế năng lượng sạch 100% và không có phát thải khí nhà kính sau năm 2050. Thưa quý vị, theo Reuters, thì Trung Quốc đang đặt mục tiêu đưa phi hành đoàn đầu tiên của mình lên sao Hỏa vào năm 2033 trong một kế hoạch dài hạn nhằm xây dựng căn cứ có người ở lâu dài trên hành tinh đỏ và khai thác tài nguyên nơi đây. Kế hoạch đầy tham vọng này của Trung Quốc sẽ tăng cường một cuộc chạy đua với Mỹ để đưa con người lên sao Hỏa, lần đầu tiên được tiết lộ chi tiết sau khi Trung Quốc hạ cánh tàu thăm dò xuống hành tinh này vào giữa tháng 5 vừa qua. Mới đây, ông Wang Xiaoyun, người đứng đầu của nhà sản xuất tên lửa chính Trung Quốc, đã phát biểu tại Hội nghị khám phá không gian ở Nga gần đây rằng các sứ mệnh lên hỏa tinh sẽ được thực hiện vào năm 2033, 2035, 2037 và 2041 và những năm sau đó. Theo tờ China Spy News, trước khi các sứ mệnh của phi hành đoàn bắt đầu, Trung Quốc sẽ gửi robot đến hỏa tinh để nghiên cứu các địa điểm khả thi cho căn cứ và xây dựng các hệ thống khai thác tài nguyên ở đó. Đối với việc sinh sống của con người trên sao Hỏa, các phi hành đoàn sẽ phải có khả năng sử dụng các nguồn tài nguyên của hành tinh, chẳng hạn như khai thác bất kỳ nguồn nước nào bên dưới bề mặt của nó, tạo ra oxy tại chỗ và sản xuất điện. Trung Quốc cũng phải phát triển công nghệ đưa các phi hành gia bay trở lại trái đất, dự kiến sẽ có một sứ mệnh khứ hồi để thu thập các mẫu đất từ hành tinh này vào cuối năm 2030. Vào lúc 10 giờ sáng ngày 25 tháng 6, Cơ quan về người có công và cựu chiến binh Hàn Quốc MPVA đã tổ chức sự kiện kỷ niệm 71 năm ngày nổ ra cuộc chiến tranh Triều Tiên 25 tháng 6 năm 1950, 25 tháng 6 năm 1953 tại sân khấu ngoài trời, Trung tâm Điện ảnh Busan, quận Haeundae, Busan. Đây là lần đầu tiên lễ kỷ niệm được tổ chức tại thành phố Busan, thủ đô lâm thời thời chiến, kể từ khi sự kiện này được giao cho Cơ quan về người có công và cựu chiến binh Hàn Quốc chủ quản từ năm 1994. Cơ quan về người có công và cựu chiến binh Hàn Quốc MPVA đã tổ chức sự kiện kỷ niệm 71 năm ngày nổ ra cuộc chiến tranh Triều Tiên ngày 25 tháng 6 năm 1950 tới ngày 25 tháng 6 năm 1953 tại sân khấu ngoài trời Trung tâm Điện ảnh Busan. Tham dự lễ kỷ niệm cùng ngày có khoảng 240 người gồm các cựu chiến binh và gia quyến liệt sĩ hy sinh trong chiến tranh, cùng các quan chức chính phủ. Tại đây, lễ trao tặng huân chương Mugung cho cựu chiến binh tham chiến và gia đình binh lính đã hy sinh trong cuộc chiến tranh Triều Tiên 70 năm trước đã được diễn ra, mang ý nghĩa đời đời ghi nhớ công lao của các chiến sĩ đã hy sinh cho Tổ quốc. Cơ quan về người có công và cựu chiến binh cho biết lễ kỷ niệm nhằm ghi nhớ 1.129 ngày chiến đấu khốc liệt tại thủ đô lâm thời lúc bấy giờ và mong muốn Hàn Quốc có thêm bước nhảy vọt từ sức mạnh vượt qua gian khổ thời chiến. Sự kiện đã công chiếu đoạn video ghi lại bối cảnh 6 địa điểm như tòa thị chính thủ đô lâm thời, cảng Busan, nơi lưu giữ ký ức người dân thủ đô lâm thời lúc sơ tán. Ngoài thành phố Busan, các tổ chức địa phương và hội người có công trong chiến tranh Triều Tiên cũng đã tổ chức nhiều sự kiện kỷ niệm trên khắp cả nước nhằm tưởng nhớ những hy sinh và cống hiến của các cựu chiến binh. Trong chiến tranh Triều Tiên, hơn 1,6 triệu binh lính và người dân Hàn Quốc, 150.000 binh lính tham chiến của Liên Hiệp Quốc đã bị thương hoặc hy sinh. Hôm thứ Sáu, ngày 25 tháng 6, New Zealand cho biết nước này đang lên kế hoạch tăng cường về việc sử dụng ngôn từ căm thù và tăng hình phạt đối với hành vi kích động hận thù và phân biệt đối xử nhằm đáp trả vụ tấn công của một người theo chủ nghĩa thượng tôn da trắng ở Christchurch 2 năm trước, khiến 51 người Hồi giáo thiệt mạng. Mới đây, New Zealand cho biết nước này đang lên kế hoạch tăng cường về việc sử dụng ngôn từ căm thù và tăng hình phạt đối với hành vi kích động hận thù và phân biệt đối xử.
Động thái này diễn ra sau khi Ủy ban điều tra của Hoàng gia đã đề xuất các thay đổi đối với các luật về ngôn từ kích động thù địch, vốn được cho là những biện pháp răn đe yếu đối với những người nhắm mục tiêu vào các nhóm tôn giáo và thiểu số khác có thái độ thù hận, ngay sau khi vụ tấn công ở Christchurch vào ngày 15 tháng 3 năm 2019. Cho đến nay, luật về ngôn từ căm thù của New Zealand chỉ có thể bị truy tố xử lý dân sự, Ủy ban Hoàng gia đã lưu ý. Chính phủ đề xuất các tội danh hình sự với tội danh này vì cho rằng như vậy sẽ hiệu quả hơn trong việc xử lý tội phạm. Theo đề xuất, một người có ý định kích động, duy trì và bình thường hóa hận thù sẽ vi phạm pháp luật nếu đe dọa, lạm dụng hoặc lăng mạ, kể cả bằng cách kích động bạo lực, chính phủ cho biết. Hình phạt cho những hành vi vi phạm như vậy sẽ được tăng lên tối đa là 3 năm tù giam hoặc phạt tiền lên tới hơn 35.300 đô la Mỹ. Hiện tại, hình phạt chỉ là hơn 4.900 đô la Mỹ hoặc 3 tháng tù giam. Vào ngày 25 tháng 6, hãng thông tấn Borneo của Brunei dẫn chỉ số xếp hạng hộ chiếu các nước trên thế giới, trong đó thì hộ chiếu của nước này được xếp hạng quyền lực thứ 5 trên thế giới. Cụ thể, theo chỉ số đánh giá mới của Tổ chức Đầu tư Quốc tế Surveillance Man, hộ chiếu Brunei đạt điểm số tự do đi lại là 178,8. Theo đó, thì người mang hộ chiếu này có thể đến 140 quốc gia mà không cần thị thực nhập cảnh. Như vậy thì hộ chiếu Brunei được xếp hạng A, giấy thông hành tuyệt vời cho phép đến các quốc gia hấp dẫn nhất trên thế giới. Bảng xếp hạng cũng đã thể hiện quyền tiếp cận của mỗi hộ chiếu đối với tỷ trọng tổng sản phẩm quốc nội GDP của thế giới, cũng như là diện tích, dân số và số di sản thế giới được Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa của Liên Hiệp Quốc UNESCO xếp hạng. Chuyển sang một thông tin về văn hóa, vào ngày 25 tháng 6, người Peru đánh dấu ngày hạ chí bằng cách tái hiện một lễ hội mặt trời của người Inca cổ đại ở Cusco. Người Peru gọi lễ hội này là Inti Raymi, diễn ra bên trong các quần thể Sacsayhuaman, Plaza de Armas và Coricancha của người Inca. Lễ hội bắt đầu với màn xuất hiện của một nhà lãnh đạo Inca và được bao quanh bởi các thần dân của ông. Sau đó thì ông đổ thức uống từ ngô của người Inca cổ đại được gọi là chicha trên mặt đất từ một chiếc bình như là lễ vật dâng lên đất mẹ. Điểm đặc biệt của buổi lễ là màn hiến tế của một con Ilama, hay còn gọi là con lạc đà không bướu, cho thần mặt trời Inti. Trái tim của Ilama sẽ được đặt vào lửa để dự đoán vận mệnh của đế chế Tahuantinsuyo. Thưa quý vị, tại Dubai thì có một quán bar đặc biệt có tên là Epitome đang nổi đình nổi đám với hình thức phục vụ mới. Đây là quán bar thuần chay đầu tiên của Dubai và sẽ phục vụ rượu và shisha. Và chủ quán bar đặc biệt này cho biết rằng ông hy vọng sẽ phá vỡ định kiến rằng đồ ăn thuần chay chỉ giới hạn trong món salad. Thay vào đó thì ông sẽ biến ăn chay trở thành sang trọng và thú vị hơn rất nhiều bằng cách cung cấp đồ ăn và thức uống cao cấp hơn và cho thực khách có sự kết hợp hút shisha. Tại quán bar đặc biệt tên là Epitome của Dubai, những người thuần chay có thể thưởng thức các món ăn yêu thích của họ với đồ uống có cồn và shisha. Trước đây, họ sẽ đến các nhà hàng chay không có shisha và rượu, hoặc các quán bar nhưng đồ nhắm chỉ có salad. Trong 2 năm nay, những người thuần chay như tôi gặp khá nhiều khó khăn trong việc ăn uống ở Dubai. Vì vậy, thật tuyệt khi đến đây, Epitome là nơi có thực đơn thuần chay phù hợp và có thể đáp ứng hoàn toàn cho nhu cầu của chúng tôi. Nhà hàng được thành lập chỉ 3 tuần trước và thực đơn của nhà hàng bao gồm các món ăn ngon miền của Nhật Bản, Trung Quốc, Mexico và Thái Lan. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Quang Huy xin được cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.